dưới nè. Còn chăm cu dương đi bà. Luôn khét á. Nó luôn nữa. Ê. Đau bà. Ăn vào đây. Ồ, con này. Đừng ngon con nuôi.បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះបានពុះគូបាទពុះគូ100យតបបាទនេះហើយនឹងសម្បុកឃ្មុំបាទឃើញថាតំណងមែនតែននេះហើយនឹងគ្រឿងផ្សំរបស់យើងនេះមានកសាំងបាទមានប្រហុកអីចឹងទៅបន្លែពុះគូមានទ្របស្រួយទ្របអីប្រទេសហាវ៉ៃទៅចាំមើលជួយតាមដានបាទតើតំណងញ៉ាំរបៀបម៉េចតោះតាមដានទាំងអស់គ្នា let's go ឆ្ងាញ់មាត់មកអេមើលពុះគូទឹកម្ដងមើលឆ្ងាញ់មិនទៅម្ហូបខ្មែរយើងមានតែចឹងហ្មងអើយគ្រឿងផ្សំដែលមៀតដេងជាក្រៃស្លឹកក្រូចសើចកប៊ីចេងហ្នឹងបាទហើយសាច់យើងធម្មតាពុះគូអីចឹងទៅអេម៉ងភ្លើងឆេះល្អទឹកដាំវាពុះវិញតែឥឡូវយើងចិញ្ច្រាំប្រហុកតោះយើងច្រាំប្រហុកបងប្អូនអូយកខៃដើមបំផុំល្អល្អទេណាធម្មជាតិណាអូអេមកល្អហ្នឹងណាតោះនេះយើងដាក់ជីមវងតិចហ្នឹងបងជីមវងបែរចិត្តផ្ទះហ្នឹងបាទបន្លែបកាអីក្រៃអីយើងដាំញុកដាក់ឲ្យឈ្ងុយបន្តិចតោះបានមកទឹកមកដាក់គល់ខៃតិចមកឆ្អាបបងប្អូនយើងចឹងមកដេញយើងចឹងមកនេះមិនហ្នឹងមកលក្ខុយសោចតិចទៅឈ្ងុយម៉ែអោគ្រឿងខ្មែរយើងមានប៉ុណ្ណឹងហ៎នេះតោះគ្រឿងខ្មែរយើងមានប៉ុណ្ណឹងហ៎អើយទឹកពោះអូពោះគេមែនចាឆេះដងខ្ទះឥឡូវយើងដាក់គ្រឿងទៅអូ100ទៅតបយើងហ៎អើយនេះតំណងណានេះបុកឃ្មុំប្រហែលជាថា30នាទីឥឡូវយើងបន្តធ្វើទឹកប្រហុករបស់យើងតោះ
rồi mới đây tích nè thôi mà tê dương máu không khó quá. Rồi cái xăng màu dương máu này xăng màu hốn chu cái xăng đậu chu lẹ món này cái xăng kia liền không nè bông lão chơi skill cái xăng lâu à chẳng nào hôm này nhé rồi ơi lợi dương đã bỏ học dương trôi món chè món hốn là cái hào phộng chém á nên là mong phộng chém và chu sang lợi dụng đã có nó bị chế nhá bị chế đã tích bá đấy thì xong bom ôn là lánh phliu ấy một tỷ của hồn chia rào bóng đã thôi được tí thôi hồn dương ấy này ấy mà đã chìm vô mà nè chìm vô mà mùi không kém ở chìm vô tờ rối gì để xóm lên tinh tinh trắng không chứ là này ngồi hồn ơi hờ mong mà phòng xem trâu mũi chim vuông nó còn chăm tập cu cu dương đi bà ấy mà mùi bùng khét nó lụa môi mà em bỏ tầm đạn tích mà chọn plate đã tầm ngồi tầm thì chọn plate đã tầm hòm đấy nào này đặt đang này món nâng muối đâu ngồi ấy món ok hơi rồi dương tầm mưa pu cu dương mưa anh hơi rươn nấu bà ôi sùng
ôi ồ nói ta bên cái gì hút sao quá đấy nè lỡ pram này tí đít nè à thấy qua đây nè ra đây tận ai thiệt à nè cùng luôn nè à nè nè thiệt thiệt hỏi ông hôn chưa là rịp chòm cái này tinh nói về cái cá tiền ồ đó rồi mà lá này em món mình trộp xuôi mình chỉ tay cu tiền này đó có muốn nữa nè rồi bỏ hộp những bạn thằng em này nè nè chùm gì ôi hồ nói nè em món á ngon hồ ơi là cha mà buộc cù sẽ ăn đó thôi ăn lâu à sẽ ăn bạn ha ui ôi ăn nào máu này này đau à ăn vào đây ôi ăn men hôn ôi nè tình hồn hôn ơi nè cái đầu xả mùi mà rồi giờ tuột này rồi nó nè chưa nữa vô chi em á ôi cái đầu ôi con này tình hồn hồn ơi nè chân hả chuyện ôi chuyện mà chơi
อืมสะอาดบอกมุมเหนือไอ้หมูเราอยู่เพื่อนเราเอามาคลุกมาไอ้มาโอ้ยช่างของนู้นยังมาโรยตัวมั้ยโอ้ยปุ่งđặt lại không một cái mắt xạo á thì dòng chê cho dòng nó bày rương cho dòng nó đậm chê cho bạn và rồi gì cũng biết này và học em như đại cho nó chết mày chết ẩu chết nè bố này ngon ngon ba ọt luôn không vì là ô bông chém và buộc cù nè ai tới và chụpในวิดีโอก็เรากុំភ្លេចជួយ subscribe channel YouTube ម្នាក់មួយបងបាទបាយអរគុណមៀបលា